nhỏ tôi đã học được bài học, không được tin ai ngoài ông nội. Con bé, ngôi nhà ở hướng kia là của ai? Nhà cháu. Sắc mặt đạo sĩ nghiêm trọng hơn, dường như gặp chuyện khó lường. Ai đưa con thứ nước này? Không biết có ẩn tình gì, tôi chỉ thật thà trả lời, ông nội cháu. Đạo sĩ muốn lấy cốc nước trong tay tôi quay người, giả vờ rót chỗ nước thay thế vào chai nhựa. Thứ nước này không phải pha từ dâu người, mà là từ dâu trồn vàng. Uống vào, hồn phách con sẽ rời khỏi thân xác, sau đó con trồn muốn nhập vào cơ thể con. Tôi cắt ngang lời ông ta, không thể nào, đó là ông nội cháu, ông sẽ không hại cháu đâu. Đạo sĩ lấy ra la bàn, kim chỉ rung lắc liên hồi, cuối cùng chỉ về hướng căn nhà cũ của tôi. Tối mai sẽ xảy ra chuyện lớn, nếu con tin ta, đừng uống chén nước này. Ông nội con không còn là ông nữa, nên những điều ước của ông đều phải trả giá. Tôi không muốn nghe thêm, bịt tai bỏ đi. Đạo sĩ ở sau lưng nhắc nhở, trồn vàng trước khi đổi thân xác sẽ không ăn gì nữa. Hãy ngửi kỹ xem ông nội con có mùi của trồn vàng không. Tôi không sợ những lời đồn ma quỷ, chỉ cần ông nội còn đó, dù bên trong là ai, tôi cũng không bận tâm. Sáng hôm sau, các chú bác lần lượt từ thành phố trở về. Căn nhà cũ vốn lạnh lẽo bỗng chốc náo nhiệt. Trong tiệc mừng thọ, mọi người tranh nhau tặng lễ vật cho ông nội. Bộ âu phục đặt may của nhà bác cả thêu kín chữ phúc và thọ. Nhưng trong mắt tôi, nó chỉ đầy mỉa mai. Những năm trước, bác cả từng chuyển nhà để tránh mặt ông nội. Ông phải lang thang cả ngày, không trốn ngủ nghỉ, chỉ còn cách ngủ ngoài đường. Lúc ông bệnh, người mong ông chết nhất chính là nhà bác cả. Giờ đây, những nghịch tử ngày trước bỗng hóa thành hiếu tử. Bác cả cầm chiếc bánh kem đặt riêng bước tới trước mặt ông. Miếng đào vàng trên bánh trông thật tầm thường, chẳng chút ấm áp nào. Vừa dâng bánh, bác cả vừa nịnh nọt mong bà giúp con ước một điều. Con muốn có vàng bạc đầy nhà. Bác gái cũng quỳ xuống, nhà chúng con không tham lam, chỉ cần như vậy thôi ạ. Chú út cũng quỳ xuống, con muốn cưới một người vợ xinh đẹp. Người vợ trước quá hung dữ rồi. Đôi mắt ông nội chớp nhẹ, lóe lên ánh sáng xanh kỳ dị, không giống của con người, mà giống như đôi mắt của con trồn vàng mà ông từng cứu trên núi. Bác gái bưng lên một đĩa hải sản tươi sống, trông vô cùng hấp dẫn. Ba, đây là đồ tươi ngon chúng con vừa mua về, ba nếm thử một chút nhé. Ông nội mỉm cười hiền từ, lắc đầu, không ăn được nữa rồi. Tôi lập tức rùng mình, dạo này ông nội ăn uống rất ít, sao lại nói không ăn nổi. Lời đạo sĩ nói liền vang vọng trong đầu tôi, trồn vàng trước khi đổi thân xác sẽ không ăn gì. Chú út đột nhiên bịt mũi, mùi gì thế? Sao có mùi chuột chết vậy? Ông nội che giấu sự gian xảo trong mắt, mỉm cười, không có mùi gì cả, chú út đừng nói lung tung. Muốn ước điều gì, chú út cũng đành cười trừ, tự nhận là ngửi nhầm. Tối nay mọi người hãy ở lại nhà cũ, sáng mai ba sẽ giúp các con ước điều ước. Nghe nói có thể ước điều ước, ai nấy đều vui vẻ đồng ý. Khi mọi người tản đi, ông nội cầm đĩa hải sản bước đến chỗ tôi, cho con bé ăn thử, chưa ăn bao giờ đúng không? Ánh mắt ông nhìn tôi không chút gian xảo hay tính toán, chỉ có sự yêu thương. Tôi không kìm được nước mắt, tôi gật đầu, gắp vài miếng đưa vào miệng. Cảm giác béo ngậy tan ra, nhưng ánh mắt tôi lại dừng ở bàn tay ông đang giấu trong tay áo. Bàn tay đó mọc đầy lông vàng nhạt, móng tay đen dài, quặp lại. Trong lòng tôi hoảng hốt, chẳng lẽ ông nội thực sự đã trở thành trồn vàng? Thấy tôi ăn xong, ông lại lấy thêm đồ ngon nhét vào túi tôi. Ông ghé vào tai tôi thì thầm, năm nay, ông chỉ ước một điều, là con bé luôn khỏe mạnh, hạnh phúc suốt đời. Mắt ông nheo lại, ánh mắt giống hệt vầng trăng non trên trời. Điều ước này, ông nói, không cần trả giá. Nghe ông nói, tôi hạ quyết tâm. Đêm hôm đó, chú út ngủ ở phòng đông, bác cả ở phòng tây. Nhà tôi ở cùng ông nội trong phòng chính. Lời đạo sĩ nói cứ lởn vởn trong đầu tôi trằn trọc mãi, không thể chợp mắt được. Nửa đêm, tôi đột nhiên cảm thấy ai đó vỗ nhẹ vào vai mình. Quay đầu lại, tôi thấy một đôi mắt xanh lục phát sáng. Tôi cố giữ bình tĩnh, ông nội, sao mặt ông đầy lông thế này? Khuôn mặt ông mọc đầy lông, mõm nhô ra, ria mép dài hai bên. Nhìn ra sau, tôi thấy một cái đuôi dài đang lắc lư. Con bé, nhìn ông giống người hay giống thần? Chuông báo trong đầu tôi vang lên. Câu chuyện về trồn vàng tu luyện cầu phong thần trong tiểu thuyết nay đã hiện ra trước mắt. Tương truyền, trồn vàng sau khi tu luyện thành công sẽ hỏi con người, ta giống thần hay giống người? Câu trả lời của con người quyết định thành quả tu luyện của nó. Tôi cắn răng, ông nội là thần. Ông nội cười khẽ, toàn thân càng phát sáng, bộ lông trở nên bóng mượt và răng nanh ngày càng dài ra. Cô bé ngoan, ông đói quá, ông phải đi ăn một chút, con có muốn đi cùng không? Tôi cố gắng cười giả lả, lắc đầu cứng đờ, ông ăn đi, con no rồi. Ông nội nghe xong, quay người đẩy cửa phòng bố mẹ tôi ra. Một tiếng hét chói tai xé toạc màn đêm. Trong ánh trăng, tôi nhìn thấy bố mẹ bị mổ bụng, gan của bố bị xé ra, nằm trong tay ông nội, và ông đang ăn ngấu nghiến. Gia đình chú út thức dậy rất nhanh, nhìn thấy cảnh tượng kinh hoàng đó, họ hoảng sợ và vội vàng đánh thức nhà bác cả, cùng nhau chạy trốn về phía cổng làng. Tôi sợ hãi, co rúm người dưới gầm giường, đôi chân run lẩy bẩy không nghe lời. Lời đạo sĩ nói quả thực đúng, tôi rất sợ, nghĩ đến chén nước ông nội bảo tôi uống, liệu trồn vàng thực sự muốn chiếm lấy cơ thể tôi sao? Mùi máu tanh từ xa bay đến khiến tôi không kiềm được cơn buồn nôn. Tiếng ông nội nhai gan vang lên lạo xạo, tôi căng thẳng toát mồ hôi lạnh. Ngoài cửa sổ, ông nội vẫn đang ăn các nội tạng từ bụng bố mẹ tôi. Trong sân, dưới ánh trăng, có hàng trăm con trồn vàng nhỏ xuất hiện, chen chúc, tạo cảnh tượng ghê rợn. Chúng đồng loạt đứng dậy, rồi cúi đầu về phía ông nội. Ông nội ở trong phòng gọi lớn một tiếng, đám trồn vàng ở bên ngoài lập tức bắt đầu điên cuồng gặm nhấm xung quanh, như hưởng ứng mệnh lệnh của ông.
thi thể còn lại của bố mẹ và tất cả thức ăn chuẩn bị cho tiệc mừng thọ hôm nay đều bị chúng ăn sạch sẽ. Tôi cố gắng bịt chặt miệng mình, sợ bị phát hiện. Một con trồn vàng lông xù đánh hơi đến chân tôi, nhưng không có ý định làm hại tôi. Đến 4 giờ 50, trời sắp sáng rồi. Ông ngồi ăn no, đi quanh sân ngửi ngửi rồi quay lại nhìn về phía tôi trước khi bước ra ngoài. Cô bé, đi theo ông nào. Một con trồn vàng nhỏ trước mặt tôi bỗng cất tiếng người. Cô bé, mau đi theo. Nếu không, sẽ chịu thiệt đấy. Đi theo ông nội ăn thịt người hay ở lại chờ cứu viên? Tôi không chút do dự, chọn ở lại. Ông nội đã trở thành một con quái vật nửa người nửa thú, tôi không dám đến gần. Ông nội cho cháu nước lông uống chưa? Đó là thứ tốt, mau uống đi. Trồn vàng thấy tôi không động tĩnh, liền cười khẩy, sợ rồi hả? Nếu có đạo sĩ nào muốn lấy nước lông, đừng đưa cho hắn. Ông ta muốn dùng để kéo dài tuổi thọ, sống trường thọ đấy. Nói xong, nó liền biến mất. Tôi đứng dậy, bước đến cửa phòng bố mẹ. Những gì còn lại trên cơ thể họ đều bị trồn vàng ăn sạch, chỉ còn lại vũng máu. Các chú bác bỏ chạy trong đêm gặp đạo sĩ chặn đường. Nghe chỉ dẫn của ông, họ cầm đuốc quay lại nhà cũ. Đạo sĩ dựa hờ vào cửa, nói tất cả những ai từng ước với trồn vàng sẽ bị nó đòi nợ. Đêm qua mới chỉ là bắt đầu. Chú út gan dạ tìm quanh một vòng, nhưng không thấy con trồn vàng nào cả, chỉ kéo tôi ra khỏi gầm giường. Ông nội không phải thần ước sao? Sao bây giờ lại thành ma quỷ thế này? Đạo sĩ liền lắc đầu, chưa bao giờ có thần ước cả. Những người dân gặp các thầy phong thủy kia đều bị khí độc của trồn vàng làm lú. Bác cả không cam tâm, người giúp nhà mình giàu sang, giờ lại thành ác quỷ đòi nợ. Chắc ba bị thứ gì đó nhập chứ không phải bản chất của ông như thế. Bác gái kéo tôi ra khỏi góc phòng, con bé này sao không việc gì? Tôi bị xô ngã ra trước mặt mọi người, toàn thân dính đầy bụi đất. Con bé này từ trước đã rất thân với ông nội nó. Có khi nó còn cùng ông làm gì mờ ám nữa. Bác gái dường như muốn trút mọi lỗi lầm lên đầu tôi, bắt đầu đánh đập tôi không ngừng. Mày biết ông nội đi đâu không? Để tao tìm, không thì thiêu chết ông ta. Nước mắt liền trào ra, lăn dài trên má. Dù ông nội nửa người nửa quỷ chưa từng làm hại tôi, nhưng những người ruột thịt này lại coi tôi không khác gì súc vật. Tôi không biết ông đi đâu, ông chưa bao giờ nói với tôi. Tôi ôm đầu tránh né, mong thoát khỏi những cú đá của bác gái. Chú út thấy tôi không trả lời, cầm lấy ngọn đuốc quật lên người tôi. Từng cú đánh khiến da thịt tôi rách toạc, đau đớn vô cùng. Lúc này, tôi chỉ ước gì mình đã đi theo ông nội. Đồ trách tiệt, bố mẹ nó vết rồi mà không buồn, còn bênh ông già quỷ quái kia. Chú út lấy một xấp tiền ném vào mặt tôi, tiền này đủ để mày học hết cấp 2, cấp 3. Chỉ cần ngoan ngoãn nghe lời, thì mày sẽ có một cuộc sống tốt. Cả người tôi đau rát, lúc này trong lòng chỉ còn lại sự hận thù với những người thân này. Khi còn nhỏ, bố mẹ bỏ tôi ở bãi rác, chính ông nội đã nhặt tôi về. Sau đó, bố mẹ không muốn nuôi tôi, cũng là ông đã một tay nuôi tôi lên người. Tôi vừa khóc vừa lên án, các người cũng là những đứa trẻ lớn lên nhờ ông, không có chút hiếu thảo nào, sẽ bị báo ứng đấy. Dường như không ai ngờ tôi lại cứng đầu đến vậy, bị đánh đến mức này vẫn còn sức chống cự. Đạo sĩ liền lạnh lùng nói, nước lông mà ông nội cho con đâu? Mau giao ra. Tim tôi lạnh buốt, quả nhiên đúng như trồn vàng nhỏ nói, tên đạo sĩ này là người xấu. Gì mà nước lông chứ, đồ mà ông già để lại cho mày ấy. Bác cả thấy tôi còn giấu, liền cầm cốc nước nóng trên bàn đổ thẳng vào người tôi. Tôi đau đớn kêu lên, nhưng da tôi lại không bị bỏng. Để bảo toàn mạng sống, tôi đành cắn răng, chỉ về phía cửa sổ đối diện và giao nước ra. Đạo sĩ vừa nhìn thấy nước, mắt lập tức sáng lên, uống nước này là được trồn vàng công nhận, hôm nay nếu gặp trồn vàng nữa, chúng sẽ không làm hại chúng ta đâu. Đây là nước quý đấy, dùng tu vi của trồn đổi lấy, có thể kéo dài tuổi thọ. Tôi liền khóc nấc lên, ông ấy không làm hại các người, sao các người còn muốn hại ông? Chú út đá tôi một cái, đồ chết tiệt, có một thứ như thế sống ở đây, chúng ta làm sao mà ngủ yên được? Mấy người họ chia nhau uống nước lông, sau đó gọi một nhóm người lực lưỡng lẩn trốn quanh nhà. Đến tối, để tôi không phá hỏng kế hoạch, đạo sĩ bèn treo ngược tôi lên giữa sảnh chính. Chúng tôi đã bố trí đầy đủ trận pháp quanh nhà, ông nội cô chỉ cần xuất hiện là chết chắc ở đây. Ông ta nhìn tôi với ánh mắt ngày càng nghi hoặc, tại sao lại treo cô lên? Mặt cô không còn chút huyết sắc nào. Nói xong, ông ta đưa tay ra bắt mạch của tôi. Nghe thấy lời của đạo sĩ, trong đầu tôi bỗng chốc xuất hiện một loạt ký ức mơ hồ. Lẽ ra tôi đã chết trên đường đưa bác sĩ về nhà. Khi trộm tiền, tôi bị bố mẹ đá liên tục vào thận, khiến nó chảy máu không ngừng. Chính bác sĩ đã đưa thi thể tôi về bên ông nội. Nhìn thấy người tôi đầy máu, ông nội không ngừng chửi rủa. Lũ xúc sinh này, không được chết tử tế, nếu cháu gái ta có thể sống lại, ta sẵn sàng đổi mạng. Con trồn vàng mà ông nuôi bấy lâu nghe thấy lời nguyền, liền chạy xuống núi ngay trong đêm. Chỉ cần ông cụ đồng ý, tôi có thể làm cháu gái ông sống lại và giúp ông trả thù. Ông nội gần đất xa trời, chỉ còn cách tin vào lời hứa của con trồn vàng. Quả nhiên, sau khi tôi uống chén nước lông đầu tiên, tôi đã sống lại. Chén nước lông thứ hai chính là để trồn vàng kéo dài mạng sống cho tôi. Đêm trăng tròn, hàng trăm con trồn vàng từ xa chạy đến, tụ tập quanh sân, đồng loạt quỳ về phía tôi. Ông nội, mau rời đi, đừng quay lại. Tôi gào khản cả cổ họng, nước mắt rơi lã chã. Khi đã kiệt sức, tôi mới nhìn thấy con trồn vàng biết nói xuất hiện, chạy đến bên tôi. Bảo cô đi theo ông nội thì chẳng thiệt thòi đâu. Con trồn vàng kêu chít chít, cắn đứt dây trói của tôi. Chú út, bác cả xông ra, đổ xăng lên người con trồn vàng. Nó lập tức bị đốt cháy, cơ thể tôi cũng đau rát như đang bị thiêu đốt.
Chú út vừa chửi rủa vừa đổ xăng, mấy con súc vật này, không thiêu chết chúng thì chúng phá hỏng tài lộc của nhà ta, mơ đi. Ông nội nhảy từ xà nhà xuống, giờ đây, ông đã hòa làm một với chồn vàng, mũi nhọn, tai chuột, sau lưng là một chiếc đuôi dài màu đen. Bác cả cầm dao phay lao đến định chém ông, nhưng ông chỉ cần một tay đã móc thẳng vào tim chú, khiến chú phun máu. Tại sao? Chẳng phải uống nước lông rồi sẽ không bị tổn thương sao? Tôi đứng mỉm cười từ xa, đôi mắt ánh lên sắc xanh lục. Nước lông, tôi đã uống hết rồi. Ông nội cười, đi về phía bác dâu. Lông vàng trên người ông dần chuyển thành đỏ đen, vẫn không chút do dự mà móc lấy nội tạng của bà để ăn. Nội tạng của kẻ độc ác đúng là ngon hơn hẳn. Những kẻ cầu nguyện với ta đều phải trả lại nội tạng và vận khí cho ta. Đôi mắt ông lóe lên ánh nhìn tàn nhẫn, hướng về phía đạo sĩ đang đứng ở cửa cầu thang. Tiểu đạo sĩ, năm đó ta đã dùng một chén nước cứu mạng ngươi. Ngươi sống sót đến giờ, lại dám quay về đây. Đạo sĩ bật khóc, quỳ xuống, Hoàng đại tiên, tôi vì muốn báo ân nên mới lừa bọn họ về đây. Tôi biết chén nước lông của cô bé chỉ là nước lá khô. Ông nội bước tới, nắm lấy cằm ông ta, một chiếc móng sắc nhọn dừng lại trước ngực ông ta. Vậy sao ngươi lại muốn cướp nước lông? Đạo sĩ không ngừng dập đầu, một khi cô bé uống chén nước lông thứ 3, sẽ không thể luân hồi làm người nữa. Từ đây mãi mãi phải làm súc sinh. Ông nội lập tức sững người, trong ánh mắt nhìn tôi có chút không nỡ, nhưng không cứu nó đã chẳng sống đến bây giờ. Nghe ông nội nói, tôi vô cùng đau lòng, để ông cứu tôi mà ông phải day dứt, vậy tôi thật đáng trách. Ông nội, con cũng không muốn làm người, kiếp sau có thể làm một con mèo hay con chó nhỏ, cũng đã tốt rồi. Nghe lời tôi nói, ông nội mỉm cười mãn nguyện, ông nhổ thêm một sợi lông hóa thành nước, đưa tôi, uống đi. Uống xong, cả đời này con sẽ khỏe mạnh vô lo vô nghĩ. Lời của đạo sĩ vang vẳng trong đầu tôi, lông của Hoàng đại tiên là tu vi của ông hóa thành. Dù người trước mặt là ông nội hay Hoàng đại tiên, họ đều là ân nhân của tôi. Tôi lau khô nước mắt, uống cạn một hơi, ông nội còn những món nợ cần thu. Nói xong, ông cười khúc khích, bước ra ngoài. Đạo sĩ ngây người, những người đó đáng trách sao? Tôi trả lời với ánh mắt chắc chắn, ít nhất ông nội và tôi đều đáng được sống tốt. Kể từ hôm đó, tôi không còn gặp lại ông nội nữa. Chỉ có đôi lần ở phố xá, tôi vô tình nhìn thấy vài con chồn vàng lông mượt. Nửa năm sau, trên bản tin, câu chuyện về một học sinh xuất sắc ở thành phố A bị chuột và chồn vàng cắn chết trong chuyến dã ngoại cùng chị họ đã lên hot search. Nhìn bức ảnh trong bản tin, tôi thấy nó giống hệt bức ảnh của người em họ được treo trên bảng vinh danh kỳ thi đại học năm đó. Đạo sĩ kéo tay tôi, bảo tôi viết lại bài tập mà thầy giao. Tôi liền thẫn thờ, ông nội có khỏe không? Đạo sĩ thở dài một hơi, Hoàng đại tiên pháp lực cao thâm, chắc chắn rất ổn. Nhưng ông nội thật sự của con, chắc hẳn đã luân hồi làm người rồi. Trên bãi cỏ xa xa, có một đôi mắt xanh lóe sáng rồi biến mất. Tôi giấu đi ánh sáng xanh trong đôi mắt mình, cầm bút lên viết bài tập. Ông nội, cảm ơn ông.